Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ nấu bánh canh theo kiểu Thái. Bánh canh chua chua ngọt ngọt nè. Cùng với cái độ dai ngon của sợi bánh canh thì sợi bánh canh này tự làm cho nên là nó dai ngon và nó trong khe luôn, đậm đà. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện ngay món bánh canh ngon theo kiểu Thái nha. Mình chuẩn bị 150g bột gạo, thì mình dùng bột gạo lọc, các bạn dùng bột gạo này hiệu nào cũng được. 100g bột năng thì khoảng 2/3 chén. Mình có 300ml nước với 250g bột. Cho phần bột gạo vào trong cái thau trước nha. Các bạn sẽ cho hết 300ml nước vào luôn. Rồi mình sẽ cho vô chút muối, khuấy đều lên. Bột gạo thì mình hòa tan trước, xong rồi cái phần bột năng thì chút nữa mới dùng sau cho nó tan kỹ ra. Bột khi mà khuấy xong các bạn phải lượt lại. Tại dùng cái bột gạo lọc này nè, nó hơi dơ các bạn lượt lại cho kỹ để những cái lợn cợ mình bỏ đi. Rồi mình cho vào một muỗng canh dầu ăn, khuấy đều lên. Phần bột này sẽ để yên 15 phút đến nửa tiếng cho bột nở ra. Sau thời gian cho bột nghỉ thì các bạn bắt lên bếp, xong rồi mình khuấy đều với lửa nhỏ từ từ nha. Khuấy đều cho bột nó đặc sệt lại. Đừng có để lửa lớn quá thì nó bị cháy ở dưới đáy chảo, thì phần bột nó sẽ bị óc trâu. Khuấy được một hồi thì bột nó sẽ đặc lại như nè, nó không còn cái phần nước nữa là được à. Vậy là được rồi, thì các bạn tắt bếp luôn. Trong lúc bột còn nóng, mình sẽ dàn nó ra cho cái phần này nó nhỏ ra, nó không có bị quến cục. Rồi mình sẽ lấy cái phần bột năng mình cho vô nha. Tại vì nếu mà các bạn cho bột năng luôn thì mình khuấy nó dễ bị óc trâu lắm và nó nặng tay. Khuấy bột lỏng thì nó dễ hơn. Khi nó còn nóng thì mình hãy cho bột năng vào, mình trộn cho phần bột này nó đều lên. Bột năng thì các bạn đừng có cho vô một lần, mình cho từ từ. Rồi mình trộn xong rồi mình nhồi nha, nhồi cho cái khối bột này nó dẻo lại. Thì cái phần bột năng có thể cho vô hết, hoặc là các bạn chừa lại một muỗng canh để chút mình làm bột áo. Mình cứ trộn đều và mình nhồi cho phần bột nó mịn lại, nó tụ thành một khối. Khi bột mà nó mịn vậy nè, nó dẻo, nó tụ thành một khối và nó không có bị lợn cợn, cũng như là nó không có bị dính tay đâu. Như vậy là được rồi nè. Rồi mình sẽ dùng cái bột năng để làm bột áo. Các bạn sẽ xe những cái sợi bánh canh bằng tay, xe cho hai cái đầu nó nhọn nhọn ra cái sợi bánh canh nhìn nó bắt mắt. Rồi mình cho qua một bên. Mình cũng nhớ phủ thêm cái bột năng ở bên ngoài để cho những cái sợi này nó không có bị dính vào nhau. Khi mà mình xếp chồng lên nhau nó sẽ rời ra. Và mình xe cho nó hơi dài dài thì cái cọng bánh canh nó sẽ dài. Xong rồi cứ xe từng sợi các bạn cho qua một bên. Mình làm hết cái phần bột này. Nếu mà ăn nhiều hơn thì có thể pha bột nhiều. Thì phần này thì khoảng được 3 tô bánh canh Rồi bây giờ sẽ đem đi luộc. Nước phải thật sôi, các bạn hãy thả cái sợi bột vô. Tại vì nếu mà nước không sôi thả vô nó sẽ bị chảy ra. Còn nước sôi thì mình thả vô bột nó sẽ trong lại. Và cái sợi bánh canh nó cũng dai ngon hơn nữa. Thả vô hết rồi mình đẩy nhẹ cái nha, cho nó đừng có bị dính vào nhau. Đẩy sơ qua. Rồi cứ để đây và mình luộc cho phần bánh canh nó chín. Nó sôi lên trở lại nè. Luộc đến khi nào mà mình thấy nó trong khe luôn thì nó mới chín nha. Nước nó sẽ hơi đặc một chút xíu. Sợi bánh canh nó trong lại là vậy là được nè. Vớt lên các bạn cho vô trong cái thau nước để rửa cái phần bột cho hết vô trong thau nước luôn. Để mình rửa phần bột thì phần bột nó sẽ không có bị hôi bột. Mình dùng ở đây là tép nè, lột sạch vỏ, và bạch tuộc thì làm sạch hết, cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vừa ăn. Tiếp theo mình có sả cây
đập dập ra để nấu cho nó thơm cái nồi nước. Và một ít rau thơm, khóm cắt lá, cà chua. Và đây là hành tím, tỏi cũng như là sả, tất cả mình băm ra, dùng khoảng 3 muỗng canh. Cho vào chảo khoảng 3 muỗng canh dầu ăn. Cho hết cái phần hành tím, tỏi, sả vô, phi thơm lên. Cho hết cái sả cây vô luôn nha. Xào cho nó vàng thơm lên. Rồi các bạn sẽ lấy hết cái phần tép và mực mình cho vô. Cho hết vô luôn nha. Xào vậy thì mình nấu lên nó thơm. Xào sơ qua cho nó thơm rồi sẽ cho cà chua khóm vô luôn. Cái bước xào này thì mình không cần xào kỹ, chỉ cần xào cho nó thơm thôi à, một chút còn cho vô trong nồi để nấu nữa. Xào lửa lớn. Khi mà thấy cái phần tép ở bên ngoài nó săn lại vậy là được rồi. Nó thơm rồi thì mình tắt bếp, không cần phải xào lâu quá. Tắt bếp thì mình sẽ xớt qua bên nồi phân nửa thôi. Mình sẽ cho nước vô để nấu. Cho phân nửa cái nguyên liệu vô. Cho vào đây 2 muỗng canh đường, 2 muỗng cà phê hạt nêm hoặc là 1 muỗng canh á. Rồi các bạn cho vào nước mắm ngon. Để có màu đẹp thì mình cho màu dầu điều, khuấy đều lên nha. Các bạn thấy nó lên màu thì chút nó tan ra nó sẽ đẹp. Rồi mình sẽ nêm vào đây thêm 1 muỗng đến 2 muỗng canh nước sốt nấu lẩu Thái nữa, để cho cái hỗn hợp nước lẩu này nó thơm và nó đậm vị hơn. Nấu cho nó sôi bùng lên. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho chanh vô. Nếu không dùng chanh thì mình dùng cái me. Mà me thì phải cho vô ngay từ đầu nha, để cho phần me nó ra cái nước á, rồi mình lọc mình lấy nước me. Nhưng mà chanh thì nó thơm hơn. Vậy là xong rồi đó. Cuối cùng là cho rau thơm và hành vô nữa là tắt bếp. Bánh canh thì vớt lên xong mà cho nó ráo nước, để sợi bánh canh nó khô ráo hơn. Rồi các bạn sẽ chan cái nước sốt, nước lẩu này lên. Ăn bánh canh hoặc là ăn bún cũng được, nhưng mà bánh canh nó sẽ đậm đà hơn và nó lạ miệng nữa. Cho thêm một ít quế thơm. Đây là cái hũ ớt này mình sấy sa tế nè, mình cho vào đường để sấy. Khi ăn thì các bạn chỉ cần lấy ra ăn thôi à, nó tiện và nó dễ nữa. Sợi bánh canh thì trong veo, dai, không hề bị bở. Bánh canh bột lọc. Làm sợi bánh canh tại nhà vậy thì mình ăn á, nó ngon hơn so với bánh canh mà mình mua. Rất là ngon luôn. Thì mời các bạn cùng thưởng thức nha. Bánh canh chua ngọt theo kiểu Thái. Nước súp rất là đậm đà luôn. Sợi bánh canh dai dai, nó có cái vị cay nhẹ nhẹ. Nếu như thích ăn cay nhiều thì cho thêm ớt nhiều vô. Tại vì nãy mình cho vào vài lát ớt nên nó sẽ có cay nhẹ nhẹ thôi, chua chua ngọt ngọt. Cái nước á, nấu cùng với tép và mực cho nên là nó ngọt tự nhiên luôn, thơm thơm nè. Và đến đây thì mình kết thúc video. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Vui lòng đăng ký kênh, chia sẻ các video của kênh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại những video tiếp theo.